sẻ đến với chủ đề hướng dẫn tìm hiểu. Tô tranh chim và hoa chúng ta cùng bắt đầu thôi. Chúng ta sẽ tô màu xám. Chúng ta sẽ tô màu đỏ. Tiếp theo chúng ta sẽ tô màu vàng. Sau đó chúng ta sẽ tô màu xanh. Màu xanh. Tiếp theo chúng ta sẽ tô màu vàng cam. Tiếp theo chúng ta sẽ tô màu nâu. Tiếp theo chúng ta sẽ tô màu nâu. Màu nâu. Tiếp theo chúng ta sẽ tô màu xanh. Màu xanh. Chúng ta sẽ tô màu xanh. Tiếp
theo chúng ta sẽ tô màu cam. Màu cam. Màu cam. Chúng ta sẽ tô màu cam. Tiếp theo chúng ta sẽ tô hoa màu đỏ. Màu đỏ. Màu đỏ. Chúng ta sẽ tô màu đỏ. Tiếp theo chúng ta sẽ tô hoa màu hồng. Tiếp theo chúng ta sẽ tô hoa màu hồng. Màu hồng. Hello. Sử dụng à? Anh bữa đi chơi con cũng xịn đi chỉ đi Giờ 4 tay trắng. làm cái Anh lại dùng anh cột không, anh lại dùng với cột đá là tê ở trên cái tủ lạnh á. Tôi soi cho nó. cái loại này sai một hai nhiều lắm Mần cột được không? được ồ À, mần vàng anh á. đấy Vàng á. dạ Á. nó thì dạ rồi khá không nhiều lắm Ừ. cái nó tại đá nó tránh miệng đó cái mặt người Đó. ngựa quá giảm sai rồi giảm sai được ngày À. Tiếp theo chúng ta sẽ tô màu cam.
ta sẽ tô lá màu xanh. Màu xanh. Chúng ta sẽ tô màu xanh. Tiếp theo chúng ta sẽ tô màu xanh. Chúng ta sẽ tô màu xanh. Chúng ta sẽ tô màu xanh.
đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.